trời hóa cơn mưa lặng rơi bên thềm, nỗi đau trong lòng trở nên hóa đá, chẳng thể đứng lên được nữa, nước mắt rơi cùng với vết mưa. Hỏi trời sao chẳng cuốn lấy những vết vương, với em đã quá tuyệt vọng, thì người em nỡ xem như. Cứ yên tâm ở đó mà chờ kết quả của chị ha.